Mèo lại hoàng mèo Có một anh chàng nuôi được một con mèo đẹp và khôn lắm Anh ta thấy cái tên mèo không xứng với con vật của mình Bèn cố tìm cái tên thật hay để đặt cho nó Sau cùng tìm được cái tên trời Anh ta liền đặt cho mèo và lấy làm thích thú lắm Một hôm có người bạn đến chơi thấy sự lạ hỏi Sao anh gọi mèo là trời? Anh ta đáp con vật này của tôi quý nhất trên thế gian này Chỉ có cái tên trời mới xứng với nó Ở đời này có gì hơn trời được đâu Người bạn nói Thế trời chẳng thua mây là gì Mây che được trời cơ mà Ờ nhỉ Thế tôi gọi là con mây vậy Người bạn nói Nhưng mây lại thua gió Gió đuổi được mây đấy Anh ta lại đợi Thế thì tôi gọi nó là gió vậy nhưng gió lại thua tường tường cản được gió thì tôi gọi nó là con tường nhưng tường lại thua chuột chuột khoét được tường cơ mà thì tôi gọi nó là con chuột vậy nhưng chuột lại thua mèo mèo bắt được chuột anh nuôi mèo ngập ngừng lúng túng chưa biết nên thế nào xong cũng đành phải nói đã vậy tôi cứ gọi nó là mèo như trước vậy người bạn vỗ tay mà rằng thế có phải là mèo lại hoàng mèo như người đời vẫn thường nói không